Chào cả nhà thân yêu, Hà có một câu chuyện muốn kể cho các bạn nghe. Cô gái trẻ lần đầu đi khám phụ khoa nên có phần e ngại. Anh bác sĩ sản khoa nghe thấy đây là lần đầu của nàng liền tỏ ra thích thú. Thấy cô gái trẻ đẹp, anh ta yêu cầu phải kiểm tra kỹ bên trong. Thế là lão tháo luôn bao tay và bắt đầu thực hành môn sinh học với bệnh nhân. Bất ngờ cả hai la hét trong hoảng loạn, vật lộn đủ 72 tư thế cuối cùng cũng rút được tay ra. Quả là may mắn, bàn tay vẫn còn nguyên, chỉ bay mất 4 ngón. Bác sĩ khả kính la hét trong sợ hãi tột độ. Cho đến hôm nay Hà mới biết cái lò có răng, chim non lìa cành là có thật. Chúng ta cùng xem bộ phim hài hước, Mọc Răng. Đây là một bộ phim hài với mọi người nhưng quá là kinh dị với những chú chim non. Các anh trai cân nhắc trước khi xem nhé. Khi còn bé tí, mẹ của John tái hôn cùng một người đàn ông khác. Cô bỗng dưng có thêm một người cha dượng và một thằng anh trai. Khi đang chơi cùng bể bơi với thằng anh trên trời rơi xuống. Anh trai mưa giở trò với nàng và kết quả là các ngón tay của hắn bị thương nghiêm trọng. Lúc này cô bé vẫn ngơ ngác không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Càng lớn John càng xinh đẹp, là một cô gái ngoan ngoãn, tôn thờ nét đẹp truyền thống. Nàng quyết không sống thử trước hôn nhân. Vì vậy, nàng được đại diện cho hội con ngoan trò giỏi để tuyên thệ. Cô đeo nhẫn vào tay và thề sẽ giữ gìn 1.000 lượng vàng của mình, cho đến lúc lên kiệu hoa về nhà chồng. Toby, một cậu bạn mới chuyển trường, có vẻ như cả hai đều có chút rung động từ cái nhìn đầu tiên. Mẹ cô đang bệnh nặng, dù không phải cha ruột nhưng cha dượng rất yêu thương John. Anh trai Mưa là một gã xấu xa, đồi bại. Sau vụ việc xảy ra hồi còn bé, hắn không dám động tay động chân với nàng nhưng vẫn thường trộm nhìn nàng tắm. Hôm nay, John có tiết sinh học. Thầy cô dạy cho học sinh về cơ quan sinh sản. Thầy sinh vật, vật cô sinh vật. Cả hai vừa vật vừa sinh. Bất công ở chỗ, của nam thì không che, còn của nữ thì được che kín. Chán thật. Sau giờ học, nàng đi xem phim cùng các bạn. Tại đây nàng thấy lạ vì người ta vào rạp không phải để xem phim mà để hôn nhau. Trong khi cặp đôi bên cạnh đang nhai mồm thì nàng và anh bạn ngồi cạnh chỉ biết sượng sùng nhìn vào màn hình phía trước. Hết phim, cả bọn kéo nhau đến một bìa rừng. Ở nơi không khí trong lành, có sông có suối tuyệt đẹp thế này, mà cắm trại rồi sưởi ấm cho nhau qua đêm thì thật là vi diệu. Vì đang trong giai đoạn tán gái nên mọi điều John nói Toby đều gật đầu đồng ý. Kể cả việc không được đốt lò nướng khoai trước hôn nhân, cu cậu cũng gật đầu cái rụp. Gật chơi cho có vậy thôi, chứ tới rồi thì xác định với anh. Tối đó, trở về nhà John bắt đầu có những mơ mộng rằng Toby sẽ là chàng hoàng tử của đời mình. Nàng nghĩ đến viễn cảnh cả hai làm đám cưới, đến lễ đường rồi về nhà động phòng hoa trúc. Đến đó thôi là nàng thấy nhột nhạt trong người. Nhưng nghĩ về lời thề trinh nguyên nàng đành nhắm mắt đi ngủ. Vì chuyện này mà sáng hôm sau nàng đi học muộn. Nàng gọi điện cho Toby nói rằng mình rất thích cậu, nhưng tụi mình không nên gặp nhau nữa để tránh vượt quá giới hạn. John rất vui vì bạn trai ủng hộ quan điểm của mình. Đang bí bách trong người thì thằng anh hư hỏng mang bồ về nhà ngang nhiên tâm sự mỏng. Muốn cải thiện mối quan hệ tình cảm với anh trai, nhưng thật hết chịu nổi với thằng anh hết thuốc chữa. Đã mắng chửi nàng thì thôi, còn luôn luôn cả cha mẹ hai bên ra mặt sát. John tức giận hẹn bạn trai ra bìa rừng tâm sự. Tại đây, hai anh chị tức cảnh sinh tình, nhào vô vũng nước sình bơi lội. Non xanh nước biếc, phong cảnh hữu tình. Hai người hết nhịn nổi rồi, cả hai trao cho nhau những cục đờm béo ngậy. Hai cô cậu chui vào một cái hang bé tí để sưởi ấm cho nhau. Thế rồi Toby ôm chầm lấy John, anh hứa chỉ hôn nàng một chút. Nàng nằm ngoan như cún để Toby chăm sóc. Đột nhiên nàng thấy trong người có gì đó là lạ và Toby la hét thất thanh. Thế là chim non lìa cành. Kinh hoàng trước hiện thực đau lòng, cậu chàng nhảy xuống hồ rồi không thấy tăm hơi đâu nữa. John thẫn thờ ngồi chờ người yêu quay lại nhưng không thấy đâu, thế là cô đành quay về một mình. Trong lúc tắm, cô muốn kiểm tra cơ thể mình nhưng nàng lo sợ lỡ không may mình cũng sẽ bị cắn nên đành thôi. Sau một đêm bị ám ảnh bởi hình bóng của hoàng tử mất khoai, đầu óc hỗn loạn, nàng phát biểu trước đám đông rằng mình đã lỡ dại với trai, và nhận về sự la ó phản đối kịch liệt của mọi người. Rời khỏi trường học, John quay lại nơi Toby mất tích để tìm kiếm nhưng không thấy bạn trai đâu cả. Nàng tháo chiếc nhẫn vì thấy bản thân đã đánh mất lời thề. Cô tìm đến một bác sĩ phụ khoa và kết cục thế nào thì các bạn đã xem ở đầu phim đó. Mặc bộ quần áo lên người, John lao ra đường thì phát hiện xe cảnh sát đầy đường. Họ đi hướng về phía bìa rừng nơi cơ thể Toby được tìm thấy. Nàng muốn nói chuyện với mẹ thì phát hiện bà đã nằm gục trên sàn từ lúc nào. Trong phòng, thằng anh trai đang bận mây mưa cùng bạn gái. Nàng đưa mẹ đến bệnh viện, cha dượng khuyên cô nên về nhà nghỉ ngơi. Không muốn nhìn mặt anh trai lúc này, nàng đến tìm cậu bạn Ryan, anh đưa cho cô một viên thuốc an thần. Uống xong viên thuốc, John mơ màng vào phòng cậu ấy, cả hai xúc hết 9 tấn than, nhưng vẫn không có chú chim non nào phải xa lá lìa cành. Nàng phát hiện ra lúc mình thư giãn thì mọi chuyện sẽ ổn. Khi đang chinh chiến cùng nàng, anh bạn khoe chiến hữu chiến tích từng thịt rất nhiều bạn gái khiến John nổi giận.
Thế là xong đời một chú chim non nho nhỏ. Nghe được cuộc nói chuyện của bố và anh trai, nàng biết thằng anh tán tận lương tâm kia đã lờ đi khi mẹ cô cần cứu giúp. Mang nỗi hận trong lòng, John trở về nhà. Đầu tiên cô trang điểm thật đẹp, sau đó cô vào phòng anh trai mưa làm một hơi thuốc. Nàng quyến rũ thằng anh tồi tệ, mỡ đến miệng mèo lẽ nào không sơi. Nhưng anh chàng vẫn còn hãi lắm câu chuyện hồi nhỏ. Thấy hắn e ngại, cô khiêu khích, sợ rồi sao? Tôi có phải là quái vật đâu mà anh sợ. Thấy cô em khinh thường mình, anh ta nhắm mắt làm liều và rồi thì các bạn biết đó. Cô ấy đã trả được thù. Mẹ đã mất, không còn gì vấn vương. Cô gái đạp xe đi trong vô thức, trốn chạy khỏi nơi đen tối kia. Vì xe bị hư, cô được một ông lão cho đi nhờ xe. Sau khi rong ruổi cùng cô gái chạy qua bao con phố, ông lão dừng lại tại một trạm xăng. Biết mình gặp phải ông già khoái ngậm cỏ non, John nở một nụ cười bí hiểm. Thật là một câu chuyện hãi hùng các bạn nhỉ. Sát thủ đầu mưng mủ chính là đây chứ đâu. Vậy nên các bạn hãy cẩn thận kiểm tra thật kỹ lưỡng trước khi hành sự nhé, kẻo lại hối không kịp. Chân thành cảm ơn các bạn đã xem phim ủng hộ Hà. Xin mến chào tạm biệt các bạn. Đừng quên like và đăng ký cho kênh của Hà các bạn nhé. Yêu tất cả.